Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Sau khi gì trì hoãn nửa tháng, tôi phát hiện mình có thai. Nhưng tôi đã không có tình một đêm trong một thời gian dài. Tôi khóc và gọi cho bạn thân. Nói lên nỗi buồn của tôi. Nói về lý do tại sao tôi có thai. Dưới gầm giường có tiếng cười đắc ý. Tiếng cười rất nhẹ. Và nó sớm kết thúc. Nhưng tôi vẫn chụp được rõ ràng. Lúc này là mùa hè. Có rất nhiều người lớn lên ngoài kia. Trong tiềm thức còn nghĩ mình nghe nhầm rồi. Sao bạn không nói gì? Ngày mai tôi sẽ cùng bạn đến bệnh viện khác xem. Đừng vội. Giọng nói lo lắng của bạn thân. Tôi khịt mũi. Chỉ ngồi trên mặt đất dựa vào bên giường. Hôm nay tôi đổi 2 bệnh viện. Dù sao đi nữa, tôi sẽ không giữ đứa bé này. Tôi mới 24 tuổi. Cuộc sống tốt đẹp chỉ mới bắt đầu. Tại sao tôi phải vì chuyện này? Đứa trẻ vô danh. Hơn nữa, làm cho tôi có thai mà tôi không biết. Đây là hiếp dâm khỏa thân. Tôi không chỉ muốn phá thai đứa bé này. Tôi sẽ gọi cảnh sát và bắt tên khốn đó. Tôi tức giận bày tỏ sự ủy khuất trong lòng. Đột nhiên, có một tiếng thở hổn hển giận dữ sau lưng tôi. Cùng với một chút lạnh lẽo đánh vào người tôi. Tôi nhìn xuống. Nó đến từ bên trong khung giường. Đây là một chiếc giường rất cũ. Ở giữa là rỗng. Để đặt đồ lặt vặt. Khi tôi thuê căn nhà này, chủ nhà hỏi tôi có muốn đổi không. Tôi muốn tận dụng không gian này. Chỉ đơn giản là ở lại. Trong đầu tôi, một bộ phim tôi đã xem vài ngày trước. Một tên biến thái đột nhập vào nhà một phụ nữ sống một mình. Mỗi khi màn đêm buông xuống, hắn sẽ chui ra, làm một số điều không thể diễn tả với nữ chủ. Cho đến khi nữ chủ suýt bị giết, tìm thấy ký sinh trùng dưới gầm giường. Tóc tôi dựng đứng ngay lập tức. Toàn thân không ngừng run rẩy. Một giả định táo bạo sắp xảy ra. Dưới giường có người. Sau khi xác nhận chuyện này, tôi nín thở và từ từ đứng dậy. Sợ bị đối phương phát hiện sự bất thường của tôi hít một hơi thật sâu để bình tĩnh lại. Đây là một khu phố 5 tầng rất cũ. Tôi sống ở tầng 1, cách âm không tốt. Những người sống đều là hộ di rời trong làng. Họ thích tham gia vui vẻ nhất, chỉ cần có một chút âm thanh sẽ thò đầu ra xem. Và bây giờ là mùa hè, dưới lầu có nhiều người. Vì vậy, một khi tôi ra khỏi ngôi nhà này, tôi sẽ an toàn. May mà căn nhà này không lớn, cửa phòng ngủ đang hướng về cửa vào. Miễn là tôi đủ nhanh, chắc chắn sẽ ra ngoài an toàn. Nghĩ đến đây, tôi cũng không quay đầu lại, bắt đầu chạy ra ngoài. Khoảnh khắc cánh cửa mở ra, tôi hét lên có kẻ trộm. Có tên trộm vì quá căng thẳng. Một khẩu súng sáng lăn xuống cầu thang. Không quan tâm đến nỗi đau, tôi đứng dậy, loạng choạng bước vào đám đông. Hàng xóm nghe thấy tiếng động. Đang đến đây, ai? Kẻ trộm ở đâu? Tôi ngồi trên mặt đất, thở hổn hển. Chỉ vào vị trí cửa sổ, sợ hãi mở miệng. Dưới giường nhà tôi, người đó ngủ dưới giường nhà tôi. Dưới giường không phải là một tên biến thái. Gọi cảnh sát đi. Chúng ta canh cửa này. Xem tên này có dám xuống không? Hàng xóm nói một lời với tôi, để tâm trạng căng thẳng của tôi tạm thời được giải tỏa. Tôi vừa bị ngã vào bụng. Lúc này đang đau đớn. Mồ hôi trên trán rơi xuống. Bà Vương ở trên lầu nhận thấy sự bất thường của tôi. Nhanh chóng nói, vừa rồi bạn ngã xuống có bị đau bụng không? Bạn vừa có thai, rất nguy hiểm. Đến bệnh viện đi. Tôi mạnh mẽ ngẩng đầu lên, nhìn chằm chằm vào bà Vương. Chuyện mang thai này hôm nay tôi mới biết. Làm sao bà Vương biết được? Hôm nay khi tôi xuống lầu, tôi đã gặp người yêu của bạn. Hắn nói rằng bạn đang mang thai, muốn mua một căn nhà để đưa bạn đi. Đối tượng bạn nói đối tượng của tôi. Giọng tôi không thể không run rẩy, phải không? Tôi đã gặp anh ấy vài lần rồi. Chàng trai trẻ trông rất đẹp. Nếu đã có thai thì đừng cãi nhau với anh ta nữa. Chuyển đến chỗ anh ấy sớm đi. Nhìn xem, giọng nói của bà Vương vẫn tiếp tục. Hàng xóm cũng đồng ý. Đối tượng của bạn thật sự rất tốt. Nỗi sợ hãi mạnh mẽ khiến tôi không thể nói. Tôi đã sống một mình. Đối tượng ở đâu ra? Không thể tin được là tất cả hàng xóm đã từng gặp cái gọi là bạn trai của tôi. Hỏi bà Vương, lần đầu tiên bà gặp anh ấy là khi nào? Bà Vương nhớ lại. Mấy ngày bạn mới chuyển đến đây. Tôi xuống lâu thì gặp anh ta đang ở cửa đổi giày. Anh ấy nói 2 người mới hẹn hò, cho nên mình không thường xuyên đến ở. Bảo chúng tôi chăm sóc bạn nhiều hơn. Tôi hoàn toàn bị lừa. Người này là ai? Biết rõ tôi như lòng bàn tay.
Khi chuyển nhà, tôi nghĩ về sự an toàn, cố tình để mấy đôi giày nam ở cửa. Khi người khác hỏi, tôi đều nói mơ hồ rằng bạn trai không đến sống nhiều. Vì vậy, ngay cả khi anh ấy xuất hiện, hàng xóm cũng sẽ chỉ mặc định là bạn trai tôi đến. Sẽ không cố ý nhắc nhở tôi về một người đàn ông lạ trong nhà. Tôi chuyển nhà đã hơn nửa năm rồi, nói cách khác, người này đã ở nhà tôi nửa năm rồi. Và thỉnh thoảng, ra khỏi nhà tôi một cách công khai. Thảo nào kể từ khi chuyển đến đây, mỗi ngày tôi thức dậy đều cảm thấy toàn thân mệt mỏi. Mỗi khi nghĩ đến tôi, buổi tối sẽ không biết. Trần truồng với một người đàn ông, tôi không thể chịu đựng được nữa, cả người đều suy sụp. Ngay lúc này, điện thoại của tôi đang kêu. Một tin nhắn lạ, vợ. Hãy chăm sóc con cái chúng ta, tôi đi đây. Hôm khác lại đến thăm bạn, cảnh sát đến. Người đó đã biến mất rồi. Làm sao có thể, tôi luôn ở dưới đó. Hắn không xuống, giọng tôi đột nhiên cất lên, vội vàng khóc lớn tiếng. Viên chức phụ trách xử lý vụ án, Tôn, vỗ vào lưng tôi. Đừng sợ, mặc dù bạn đang canh gác phía trước, nhưng cũng không loại trừ, có thể anh ta nhảy ra khỏi cửa sổ từ phía sau. Tôi hiểu ý anh ấy rồi. Còn nếu đối phương là cư dân của tòa nhà này thì sao? Hắn có thể ra khỏi nhà tôi và trở về nhà mình. Tôi xoa tay, hoảng sợ nhìn mặt trời cảnh sát. Đúng rồi, anh ấy nhắn tin cho tôi. Bạn có thể tìm thấy anh ta thông qua cái này không? Sĩ quan Tôn nhanh chóng yêu cầu nhân viên kỹ thuật xác định vị trí số điện thoại di động. Nhưng điều kỳ lạ là vị trí cho thấy điện thoại ở nhà tôi. Sau nửa giờ tìm kiếm, cuối cùng ở dưới cùng của tủ lạnh, tìm thấy điện thoại bị bỏ rơi. Bạn phải chuẩn bị tâm lý. Bên trong sợ bạn không chấp nhận được. Tôi giật điện thoại. Nội dung trên khiến tôi thấy đen đủi. Trong đó toàn là ảnh của tôi. Tôi mặc đủ loại quần áo, bị làm thành động tác không chịu nhìn thẳng. Có hàng ngàn bức ảnh. Theo thời gian trên, hầu như mỗi đêm anh ấy đều làm thế với tôi. Bức ảnh cuối cùng là một mảnh giấy viết tay. Trên đó viết vợ. Đây là món quà đầu tiên tôi tặng bạn. Tôi hét lên. Ngay lúc này, bạn thân chạy vào từ bên ngoài. Đau lòng ôm tôi vào lòng được rồi. Không sao đâu, cảnh sát sẽ bắt được hắn. Tôi như nắm được phao cứu mạng. Khóc. Bởi vì nhà còn cần tiến hành hái thuốc, cùng với nỗi sợ hãi mà chuyện này gây ra cho tôi. Đêm đó, tôi kiên quyết theo Nhã Khanh đến nhà cô ta. Sĩ quan Tôn lo lắng, nhưng mọi người vẫn sẽ theo dõi tôi. Vì vậy, hai cảnh sát đã được cử đến để hộ tống chúng tôi trên đường đi. Vừa lên xe không lâu, điện thoại của Nhã Khanh đổ chuông. Bạn trả lời giúp tôi. Hắn mở miệng ra hiệu cho tôi. Vị trí của điện thoại ở hộp tay vịn. Một con số lạ. Nhưng Nhã Khanh là bán hàng, có số lạ cũng bình thường. Tôi mở loa rồi. Với âm thanh của bộ thay đổi âm thanh, khoảnh khắc vang vọng trong chiếc xe im lặng. Vợ ơi, tôi sợ đến mức run rẩy. Trong tiềm thức muốn cúp điện thoại, Nhã Khanh giữ tay tôi, im lặng mở miệng, đừng cúp máy. Sau đó dừng xe bên đường, chờ cảnh sát phía sau đến. Người lớn không tìm thấy bất thường. Nói tiếp đi, tối nay tôi sẽ về thăm bạn. Nhớ để cửa chờ tôi. Nói xong cúp điện thoại. Tôi và Nhã Khanh bốn mắt đối diện nhau, đồng thời nhìn thấy nỗi sợ hãi trong mắt nhau. Lần này là số áo. Không thể tìm thấy vị trí. Nhưng sĩ quan Tôn đã nói với tôi một tin tức khiến tôi sợ hãi hơn. Số điện thoại di động đã nhắn tin cho bạn trước đây. Thông tin nhận dạng là của bạn. Của tôi là bạn đồng hành của tôi. Nói cách khác, việc kiểm tra khó khăn hơn. Tiếp theo cảnh sát Tôn nói gì? Tôi không nghe rõ nữa. Tất cả những gì tôi có thể nghĩ là tối nay tôi sẽ đến thăm bạn. Nửa phần thưởng, tôi đề nghị là tối nay chúng ta ở khách sạn. Ít nhất là khách sạn nhiều người. Và cả nhân viên an ninh nữa. Trong trường hợp bị lộ, nhà bạn sẽ gặp rắc rối. Nhà của Nhã Khanh ở ngoại ông, một khu phố mới. Số người ở lại không nhiều lắm. Hắn trầm ngâm một lát, quay đầu xe lại. Đến khách sạn tốt nhất thành phố. Thần kinh tôi hoảng hốt đi theo phía sau cô ta, giao giấy tờ mở phòng trên đường đi. Cho đến khi vào phòng, tôi mới hơi hồi phục. Đói không? Muốn ăn gì không? Thấy hắn nhắc nhở như vậy, tôi mới nhớ ra đã không ăn gì cả ngày rồi. Phòng khách sạn được mở ngẫu nhiên. Bên ngoài còn có người của cảnh sát Tôn canh gác. Tối nay hắn sẽ không tìm thấy. Ăn chút đi. Tôi, mê mông, tự nhiên gọi chút đồ ăn. Nằm trên giường, Thanh do dự mở miệng. Đứa bé này, tôi gần như đã thốt ra giết nó. Vừa nói xong, điện thoại của tôi lập tức đổ chuông. Đó là một tin nhắn. Nếu bạn dám phá con tôi sẽ đòi mạng bạn. Nhận được tin nhắn này, tôi sợ đến mức trợn mắt. Nhìn xung quanh không thể tin được. Thanh nhận thấy sự bất thường của tôi, nhanh chóng nói. Có chuyện gì vậy? Tôi run rẩy đưa điện thoại di động qua.
Hắn sợ tới mức bịt miệng lại, không để âm thanh bị rò rỉ, gọi cho sĩ quan Tôn. Tôi vội vàng bắt đầu tìm số. Giây tiếp theo tiếng gõ cửa đột nhiên vang lên. Trái tim tôi run rẩy. Xin chào. Giao hàng của bạn đã đến. Nhã Khanh thở phào nhẹ nhõm. Không sao đâu, ăn đồ ăn mang đi nói là phải xuống giường đi lấy. Tôi nhanh chóng tóm lấy cô ta, im lặng nói đừng. Hắn nhìn tôi bối rối. Tôi mở phần mềm giao hàng. Lần này Nhã Khanh cũng sợ đến mức che miệng. Vì sự an toàn, tôi hoàn toàn không điền số phòng, cho nên người bên ngoài không thể là nhân viên giao hàng. Tôi ra hiệu cho Nhã Khanh đi vệ sinh, gọi cảnh sát bên ngoài khách sạn. Chính mình thì là cùng người bên ngoài đối phó. Lần này nhất định không thể để hắn chạy trốn. Bạn chờ mặc quần áo vào sẽ đến lấy. Nếu thật sự là nhân viên giao hàng gặp phải tình huống này, chỉ để lại một câu, đặt bữa ăn trước cửa phòng bạn rồi rời đi. Bởi vì họ vội vàng đi gửi đơn hàng tiếp theo. Người ngoài cửa không những không vội, ngược lại kiên nhẫn bình tĩnh. Tôi không vội. Tôi sẽ đợi bạn. Tôi gần như chắc chắn đó là tên biến thái ngủ trong nhà tôi. Tôi quay lại gặp Nhã Khanh. Cảnh sát có thể đến trong 3 phút. Thời gian trôi qua từng giây. Người ngoài cửa bắt đầu thúc giục. Vẫn chưa mặc xong sao? Bạn chờ thêm một chút. Tôi mở miệng, thanh âm là không ngừng run rẩy. Người bên ngoài cảm nhận được sự bất thường, bắt đầu điên cuồng đập cửa khách sạn. Bạn đang đùa tôi à? Mở cửa đi, tôi sắp hết thời gian rồi. Nhanh lên, con mẹ nó đang nói chuyện đấy. Vừa rồi tôi cảm thấy giọng anh ta kỳ lạ, cảm thấy quen thuộc. Hình như tôi đã nghe ở đâu đó, nhưng nhất thời lại không nhớ ra được nữa. Nhã Khanh thấy tôi nhướng mày. Tôi cứ tưởng là sợ hãi, thế là lớn tiếng đáp lại. Vậy bạn đặt súng đi, chúng tôi sẽ lấy sau. Không được, mở cửa ra. Mở cửa ra. Hắn hoang tưởng lặp lại 2 chữ này. Trong thời gian này, một số khách của khách sạn đã mở cửa, thể hiện sự không hài lòng nhưng đều bị hắn hét lại. Cuối cùng, sau khi người đó nói không dưới 100 lần mở cửa, cảnh sát đến rồi. Tôi từ từ mở cửa phòng. Khoảnh khắc nhìn thấy khuôn mặt đó, trái tim tôi rơi xuống đáy. Tôi thất hồn lạc phách mở miệng, không thể là hắn. Người đó là người của khu phố chúng tôi. Khi còn nhỏ, tôi bị bỏng đầu vì sốt, cứ ăn ngu ngốc. Ngày thường thích ăn kẹo nhất. Ngày đầu tiên tôi vừa chuyển đến đó, bà Vương ở trên lầu nói với tôi đừng gây rối với anh ta. Lúc đó tôi không hiểu nghĩa là gì. Cho đến nửa tháng sau, tôi tận mắt nhìn thấy hắn bạo lực xé quần áo của một người phụ nữ, cởi quần ra và nằm trên đó để tập thể dục. Đến bây giờ, tôi còn nhớ tiếng hét đau đớn của cô gái đó. Lúc đó, rất nhiều ông lớn đi kéo anh ta. Mấy chục người mới miễn cưỡng kéo hắn lên. Tôi nghĩ anh ta sẽ bị kết án, hoặc bị đưa vào bệnh viện tâm thần, nhưng không có. Bởi vì đây không phải là ý thức tự chủ của hắn, mà là có người cho hắn một cục kẹo để anh ta làm thế. Cộng đồng chúng tôi luôn có tin đồn, nếu ai nhìn người khác không vừa mắt, cho kẻ ngốc một miếng kẹo, giết người phóng hỏa kẻ ngốc đều sẽ làm cho bạn. Kẻ ngốc này có quyền lực trong nhà, không ai có thể chạm vào anh ta. Quay lại, tôi cúi đầu trước ánh mắt khó hiểu của Nhã Khanh. Chắc là hắn bị người ta xúi giục. Chắc chắn rồi. Cảnh sát đưa anh ta lên. Nhìn thấy anh ta có một cái tai nghe Bluetooth nhỏ. Từng lời hắn nói, mỗi hành động, tất cả đều là người bên kia tai nghe gọi. Kẻ ngốc bị cảnh sát bắt đi rồi. Bắt được hắn không chỉ không làm tôi nhẹ nhõm, thay vào đó, họ rơi vào nỗi sợ hãi lớn hơn. Người đó không chỉ hiểu tôi, và hiểu mọi thứ xung quanh tôi. Tôi mơ hồ cảm thấy người đó sẽ không bỏ qua cho tôi như vậy. Chắc chắn rồi. Vài phút nữa, hắn lại gửi tin nhắn, không làm bạn sợ phải không? Bạn yên tâm đi, lần này tên ngốc đó chắc chắn sẽ bị bắt. Lần trước anh ấy mắng bạn ở nơi công cộng, cũng coi như là bài học cho hắn. Những người đã bắt nạt bạn, tôi sẽ loại bỏ từng người một. Ý anh ta là sao? Sao lại làm thế với tôi? Nói xong tôi không thể kiềm chế được nữa. Trước hôm qua, tôi rõ ràng vẫn là người bình thường nhất. Chỉ trong một ngày, độc thân nhiều năm, có thai rồi. Không chỉ vậy, tôi cũng tìm thấy, trong một ngôi nhà nhỏ ấm áp, luôn có một kẻ biến thái. Nửa đêm im lặng, trong hành lang khách sạn có tiếng nói của tôi.